Anh gọi em thôi nhé. Mùa này nên trồng bố cô bé không được. Chào mùa này trốn. Trồng bố cô bé. Nó bảo trồng nha. Trồng khi đầm mình trồng bố đông. Ây á, chuối nó lại mọc thêm một cây thế rồi kìa. Cắt
con trai mà chẳng đi. Thế anh không chưa đàn bà. Người ta còn chưa bảo đi mà đã đi rồi nha. Dạ hàng ở đây nó không xem. Thế người ta còn chưa dạ hàng, chắc còn lâu. Thế là anh ấy. Con này có đốt không nhỉ? Ừ, không biết. Đốt rồi chặt chứ à? Không đốt nữa. Không thì sách về đây đâu này. Thiên đồ mất. Thiên đồ khác rồi vậy. Đổ lại. Ôi, anh nặng thế. Ôi, cái mấy cân nặng quá. Dặm dặm. Để xem một to rồi. Nóng quá nhỉ. Mình lấy đất nặng. Cái lều này cũng vách lắm rồi. Thì ra chưa chắc có thằng này. Cái dâu này có ăn nhiều con này. Nhiều cái con này. Tập. Em. Mồ hôi mất. Cả mồ hôi ngọt. Ngọt cái mồ hôi. Cái kia sao? Ý, nó có rau này bán. Rau mỏng này. Ôi mọc thật nhiều. Chắc cái đợt năm ngoái mình trồng xong. Cái này đốt xong máy cho mọc hết mà. Cái trồng hai gỗ trên một cái rau. Nó mọc thật nhiều, cái rau thật nhiều. Rồi hai gỗ trên một gỗ được rồi. Rồi đi làm đi dọn cái thật nhiều cái rau này. Cái này mọc nhiều lắm. Đốt xong trồng lại. Nhớ cái năm ngoài đốt thời điểm đấy anh đang cứu em mà. Ừ. Để em còn nhớt nữa. Nhớt rồi mới tỉnh lại. Anh ra là anh cứu em. Một cây đã để em đốt cái kia mà.
Thank you.
ngày này năm trước. Ừ. Ô, bên kia trái còn chưa hết. Ô, to quá. Ô, cái này có trái đâu. Lại đi rớt bên này hết. Cái đây đưa từ đó chết mất thôi.
Cái gốc kia to, tốt của anh dễ cho mình cái đó. Hỏi tạp quá. Này mà nó mọc hết tạp. Ở nhà em phải có hai gốc kia chứ. Là con. Mấy cái gốc sắp chạy mà là con rồi. Con đi chậm. Không có lá sắn để cho con lá sắn lên đời đây. Lá sắn cho cá.